Mình bắt đầu đi làm working student ở công ty từ tháng 6 năm 2020. Sau khi mới làm được tổng khoảng 5-6 tháng thì một hôm thứ Sáu, supervisor của mình mới nhắn: Thì tuần sau có lên văn phòng hay không? Thì mình mới trả lời: Dạ có, nhưng mà có chuyện gì không ạ? Supervisor của mình mới trả lời là có cơ hội tương lai. Thì mình nghĩ mình mới làm có mấy tháng à, cơ hội tương lai gì trời. Sau đó thì mình nhận được một meeting invitation với một chú đồng nghiệp mà mình chưa có nói chuyện bao giờ hết. Chắc cùng lắm là mình chỉ say hi. Xong lúc mình vừa bước vô phòng họp thì chú mới nói: Hi Thi, team của chú có một đồng nghiệp sắp nghỉ hưu và vị trí đó trống. Chú muốn nói chuyện với Thi để hỏi xem Thi có muốn apply hay không. Xong mình mới kiểu rất là bất ngờ luôn. Sau một lúc định thần lại thì mình mới hỏi: Dạ chú, cảm ơn chú vì cơ hội này, nhưng mà làm sao chú biết cháu vậy? Sau đó chú mới cười và trả lời là chú nghe giang hồ đồn là trong team của mình có một bạn sinh viên gây ấn tượng tốt với tất cả mọi người. Thế là chú liền chớp lấy cơ hội. Lúc chú định offer thì chú nghĩ là mình đã học xong hết rồi. Nhưng mà thật ra lúc đó thì mình vẫn đang làm luận văn thạc sĩ. Mình mới nói với chú là hay là 50-50, 50% thời gian mình sẽ dành để làm luận văn thạc sĩ và 50% thời gian còn lại thì mình sẽ learn on the job. Và thế là ngay sau khi hoàn thành luận văn thạc sĩ thì mình cũng có job offer ngay lập tức luôn. Và mình không mất ngày nào để đi tìm việc. Team của mình hồi đó chỉ có một mình là người nước ngoài thôi. Và còn lại là tất cả mọi người đều là người Đức hết. Thì mọi người rất là tử tế và rất là dễ thương. Mỗi lần mà có meeting thì mọi người đều hỏi thì muốn nói bằng tiếng Anh hay tiếng Đức. Thì trong 10 trường hợp trên 10 trường hợp thì mình đều trả lời là dạ, nói bằng tiếng Đức. Hồi đó thì tiếng Đức của mình cũng ở mức tạm được, có nghĩa là nói là mọi người sẽ hiểu nhưng mà ngữ pháp thì chưa chắc đúng. Được cái là cái mặt mình cũng hơi dày, nên mặc dù mình biết là mình nói không chính xác 100% nhưng mà rất hay nói. Một ngày đầu tuần đẹp trời thứ hai, hôm đó mình mặc một cái váy màu xanh. Lúc đi vô coffee corner để lấy nước với cả lấy cà phê thì mình bắt đầu nói chuyện với đồng nghiệp của mình. Thì mình nói là Ich bin blau heute. Thế là mọi người mới cười phá lên và mọi người hỏi mình là Du bist blau an einer Mutter. Xong mình kiểu ủa, nay mình mặc cái váy màu xanh đâu liên quan gì đến thứ hai đâu mà sao mọi người hỏi như vậy. Thế là mình mới trả lời lại mọi người. Xong mọi người lại có thêm một trận cười rất lớn. Sau đó thì mọi người mới giải thích với mình thì trong tiếng Đức Ich bin blau không có nghĩa là đang mặc đồ màu xanh. Ich bin blau có nghĩa là bị xịn, có là uống nhiều rượu quá bị xịn. Sau khi biết được điều này thì từ đó mình không bao giờ xài Ich bin blau ở trên công ty nữa. Một ngày đẹp trời khác, sếp của mình và cùng một chú đồng nghiệp khác mời mình vô phòng họp. Lúc mình vừa ngồi xuống thì chú đồng nghiệp đó mới hỏi: Thì hôm nay có tham gia info meeting của công ty không? Thì mình trả lời dạ có, nhưng mà cháu vô trễ một vài phút đầu do là cháu có việc gấp. Chú gật gù rồi sau đó thở dài nói là thì dạo này tình hình công ty làm việc không có được tốt lắm, nên thật tiếc khi phải báo cho Thi là Thi phải nghỉ việc. Mình nghe xong kiểu đơ toàn tập. Mãi một lúc sau bình tĩnh lại mình mới hỏi: Dạ cảm ơn chú đã thông báo thông tin này cho cháu. Vậy thì bây giờ cháu phải nghỉ việc. Chú đã tỉnh bơ. Ngay ngày mai, mình chưa kịp hoàn hồn thì liếc qua thấy sếp của mình đang mỉm cười. Làm sao mà qua được mắt mình. Lấy lại bình tĩnh mình đáp: Dạ chú, cháu có nắm luật lao động ở Đức. Nếu như mà muốn sa thải nhân viên thì ít nhất phải báo trước vài tháng lận. Lúc này thì sếp của mình mới quay sang chú đồng nghiệp: Đã nói rồi, ở bên Đức đâu có kiểu nay báo mai nghỉ được. Chú đồng nghiệp đó mới bật cười và nói là thì thật ra hôm nay mục tiêu là đến để thông báo cho Thi biết là có một vị trí mới mở, Thi có muốn apply không? Xong mình kiểu đùa cũng được nhưng mà đùa kiểu này hơi quá nha.